Hát hơi. Hôm nay chú ở Giác đến thăm. Giác hỏi chú về những điều thú vị. Chú của cậu ấy nói rằng không ai có thể vừa hát hơi và vừa mở mắt cùng một lúc. Hãy thử với những lần thứ bạn con cháu hát hơi, cháu sẽ hiểu. Chú của cậu ấy nói cháu sẽ hiểu chú. Giác rất ngạc nhiên. Ồ, còn một thứ nữa, con cháu phải che tay mũi và miệng khi cháu xì hơi. Giác chú của Giác